hôm nay quay trở lại với phần review các brand giày trên thế giới. Và phần 2 này thì mình chọn ra một số những cái brand giày mà được anh em recommend ở trong phần 1. Và mình sẽ chỉ review các cái brand giày trên thế giới mà thôi. Còn các brand giày Việt Nam thì mình đã làm một cái video phân tích về 40 brand giày Việt Nam rồi, và anh em cũng đã có thể xem lại ở trên các nền tảng của mình như Facebook cũng như là YouTube này. Và lần đầu tiên thì mình rất là cảm ơn anh em đã theo dõi phần 2 của review brand giày. Và nếu anh em cảm thấy những cái thông tin của mình hay thì có thể cho một like và một subscribe cho anh em đội media của Casano nhé. Và ở trong phần 2 này chúng ta sẽ đi đến một số những cái nhà làm giày rất là nổi tiếng trên thế giới mà không phải ai cũng biết. Ví dụ như Cocktail là một trong những nhà làm giày khá là lâu đời. Cocktail là một trong những nhà làm giày thủ công của Pháp, được thành lập vào năm 1999. Nó cũng không phải là lâu đời, nhưng mà đây là một cái nhà làm giày rất là hay và biết đến với một cái phong cách là độc đáo và mang đến những cái đôi giày rất là nghệ thuật. Thế thì với một cái giá thành từ khoảng 1.000 đô trở lên thì đây là một trong những thương hiệu giày handmade cao cấp của Pháp rất được săn đón. Nhưng không phải ai cũng biết chơi cái món đồ của Cocktail. Vì vậy là trên các cái thang điểm như là phải có, nên mua, có thể thử, hoặc là mua khi sale, hay là như 3 chấm thì anh em đều biết rồi, mình cũng không nên nói ra. Thì chúng ta sẽ để Cocktail ở đâu? Ngoài ra thì chúng ta sẽ còn rất nhiều những cái nhà làm giày khác như Casino & Girling. Thì đó cũng là một trong những cái thương hiệu giày khá là nổi tiếng và mình rất là thích, thế nên là mới có chữ Casano đấy. Và chúng ta thì xem Cocktail với cái giá 1.000 đô, chất lượng thủ công cao thì chúng ta nên mua hay là nên dừng lại ở việc là mua khi sale. Đương nhiên với những cái đồ thủ công và handmade thì chắc chắn không bao giờ sale rồi, thế nên là anh em có thể nên mua đôi giày của Cocktail, bởi vì cái tính ứng dụng của giày Cocktail không phải là cao, thế nên là mình recommend anh em là nên mua. Nhưng mà khi nào mà mình cảm thấy là tất cả những cái đôi giày mình đã có nó đã đủ rồi thì chúng ta có thể thử thêm một màu sắc khác của Cocktail. Bởi vì bộ Cocktail hay là Berluti thì đều là những đôi giày mang đậm tính nghệ thuật và tính thưởng thức nhiều hơn. Rồi, nói đến một đôi giày tốt thì ở đây chúng ta có rất nhiều các cái hãng giày tốt. Từ JM Weston cũng là những cái hãng giày rất tốt, Casino & Girling cực tốt, Saint Crispin cũng vậy. Nhưng nếu mà nói đến giày tốt thì mình nghĩ rằng là Edward Green là một trong những cái nhà làm giày thuộc dạng là cực kỳ tốt và hàng đầu nước Anh. Được thành lập vào năm 1890, wow, tại Northampton, một cái thủ phủ ngành giày truyền thống của Anh. Và nếu anh em đã xem cái phần trước của mình thì mọi người đều biết rồi. Edward Green thì luôn được đánh giá cao về độ bền, độ vừa vặn và thiết kế cổ điển sang trọng, phù hợp với cái gu đậm chất truyền thống của nước Anh. Và với cái giá từ 700 cho đến 1.500 đô thì Edward Green đã trở thành biểu tượng về sự tinh tế cũng như chất lượng trong ngành giày thủ công. Thế nên là nếu mà mình là một dân chơi giày thì chắc chắn thì mình sẽ chọn Edward Green là một trong những cái đôi giày phải có, bởi vì nó được đánh giá rất cao ở trong cái giới chơi giày cũng như là những anh em chơi giày rất là sâu. Mà với một cái tuổi đời hơn 130 năm, 135 năm rồi thì nó là một cái tên mà chúng ta nên thử. Và cái giá của nó bỏ ra, cái số tiền mà bạn bỏ ra cho Edward Green thì mình nghĩ là sẽ đáng từng đồng một. Ok, một cái nhà làm giày mà mình rất thích với cái tính thời trang rất cao, với cái lát giày rất là điệu, được thành lập bởi Tony Casciano and Dean Girling, tạo nên một cái thương hiệu GG cực kỳ nổi tiếng, đó là Casciano & Girling của Anh. Và cái thương hiệu này được thành lập vào năm 2006, không quá mới mẻ nhưng cũng không có cái bề dày lịch sử hàng trăm năm như các hãng nổi tiếng trên thế giới. Nhưng nó được kết hợp bởi hai cái đất nước rất là lâu đời, có truyền thống cực kỳ lâu đời về làm giày da và đồ da thủ công tại lục địa già, đó là nước Anh và nước Ý. Thế nên là những cái đôi giày của Casciano & Girling với cái giá thành thì không hề rẻ một chút nào. Ready to wear thì nó
cũng phải rơi vào tầm khoảng 1.200 đô. Và với những cái đôi giày mà bespoke của Casino Girling thì gần như là không có điểm chê, từ màu sắc cho đến kiểu dáng cho đến chất lượng da. Và những đôi giày của Casino Girling cũng đã được đóng dành cho hoàng tộc Anh với cái chất lượng thủ công cực kỳ cao và được làm bởi những cái nghệ nhân như Tony Casciano. Thì đấy là những cái đôi giày mình nghĩ rằng là bất cứ anh em nào chơi giày cũng nên mua chứ không phải là phải có, bởi vì cái giá thành của nó nếu mà đặt đóng bespoke của những đôi giày của Casciano thì không hề rẻ một chút nào. 5.000, 7.000 đô thực sự là khó nuốt trôi. Đó. Tiếp tới là một cái thương hiệu giày. Thực ra thì đây không phải là một thương hiệu giày về mặt gọi là cái tên mà mọi người hay gọi là shoemaker, mà nó đi lên từ một cái thương hiệu thời trang, ví dụ như là Louis Vuitton, Hermes, Gucci. Nhưng mà đặc biệt hơn thì Tom Ford là một trong những cái thương hiệu mà được cái giới chơi giày cũng như giới chơi thời trang đánh giá rất là cao. Và mình cũng đã được cầm và được chăm sóc những đôi giày của Tom Ford rồi. Giá thành ngất ngưởng luôn, 50, 70, 80 triệu một đôi giày, không hề rẻ một chút nào. Nhưng chất lượng hoàn thiện của những đôi giày của Tom Ford thì miễn chê, từ da cho đến dáng cho đến thiết kế. Và cái người chủ mà sở hữu những đôi giày Tom Ford này đưa đến cho mình thì họ cũng có một cái gu thẩm mỹ rất là cao. Nhưng cái giá của nó cũng làm cho cái đôi giày này thật sự là khó tiếp cận. Mình không biết rằng là Tom Ford có sale giày như những cái hãng thời trang hay không, mình chưa bao giờ biết. Mình chưa bao giờ nhìn thấy cái giá của nó on web mà mình phải search nó cả, bởi vì nó nằm ngoài cái tầm với của mình. Mình không nghĩ rằng đấy là một cái đôi giày mà mình có thể mua khi mà mình có điều kiện. Nói thật là nó chỉ đáng để mình thử thôi, bởi vì mặc dù nó rất đẹp nhưng cái outfit của mình hoặc là outfit của anh em mà thật sự không quá ok thì mình nghĩ là anh em đi những đôi giày của Tom Ford cũng tương đối là khó, bởi vì là cái tính thẩm mỹ của nó rất là cao, giống như là giày của gì nhỉ, Christian Louboutin trong giới giày nữ thì Tom Ford trong giới giày nam cũng như thế. Và mình nghĩ rằng nó chỉ nên dừng lại ở việc có thể thử thôi. Bạn có thể thử, bạn có thể mua khi bạn có điều kiện và bạn có trải nghiệm, muốn chơi trải nghiệm. Sau đây sẽ là một cái nhà mà mình thấy là nó rất là low key, và theo cái sự hiểu biết của mình thì Saint Crispin là một cái nhà thủ công làm giày thủ công với cái độ bền và tính thẩm mỹ rất là cao. Nhưng mà người ta chỉ làm thủ công thôi, người ta không làm máy móc nhiều, và người ta chỉ giới hạn số lượng một năm chỉ đâu đó khoảng vài trăm đến 1.000 đôi thôi. Và nó được sinh ra tại Áo, một cái đất nước rất là khác biệt so với phần còn lại của châu Âu. Những cái nơi mà làm ra thủ công như Anh, Pháp, Ý. Và Áo hay là Thụy Sĩ là một cái nơi mà mọi người chả nghĩ đến cái đồ handmade và đồ da đâu. Nhưng mà tự nhiên ở đây lại có một cái ông gọi giày thủ công. Và Saint Crispin thì chú trọng vào từng công đoạn sản xuất với nguyên liệu da rất là tốt, tạo ra những cái đôi giày có độ bền và thẩm mỹ rất là cao, với cái giá thành thì rất là chát, từ 1.000 đến 2.500, đâu đó khoảng 25, 30 cho đến khoảng 50, 70 triệu. Nó không hề rẻ. Và mình đã cầm những đôi giày của Saint Crispin rồi thì nó mang đậm tính thủ công và tính truyền thống rất là cao, và với một cái lát giày không hề dễ đi một chút nào. Và mình nghĩ rằng nó phù hợp với người châu Âu hơn là người châu Á mình. Thế nên là những đôi giày của Saint Crispin chắc chắn là không bao giờ sale rồi, bởi vì số lượng rất có hạn. Thế nên là mình nghĩ rằng là nếu bạn có điều kiện đi sang châu Âu, bạn có điều kiện sang Áo thì bạn có thể thử vào Saint Crispin trải nghiệm một lần cho biết.
Nó là một cái phần của Đông Âu, giữa Đông Âu và Tây Âu, thế nên là nó có một cái sự giao lưu văn hóa, một cái gì đấy khá là nghệ thuật. Thế nên là mình cũng nghĩ rằng là nếu mà mình có điều kiện đi châu Âu, mình sẽ vào, một là St. Crispin, hai là vào Casino Engerling thử cho biết. Rồi tiếp đến một cái thương hiệu thời trang, cũng như là theo mình biết thì Prada cũng là một cái thương hiệu thời trang xa xỉ hàng đầu thế giới nhá. Đấy, và ngày xưa nó có một cái bộ phim gì đấy nói về hàng hiệu nhỉ, The Devil Wear Prada. Wow, một cái tên rất là nghệ thuật. Và đặc biệt thì giày Prada phù hợp với những ai yêu thích sự kết hợp giữa thời trang và tiện dụng trong môi trường đô thị, và giá dao động từ 700 đến 1.000 đô tùy mẫu và tùy bộ sưu tập. Nhưng đối với mình, giày Prada không phải là một cái thứ gì đó mà chúng ta có thể đi hàng ngày, hoặc là tính ứng dụng của nó tới thật nó không cao. Và cái chất lượng của giày Prada ở trong làng giày xa xỉ thì mình nói thật là nó chả đi đến đâu cả, nên là nó hơi 3 chấm một chút, mình nghĩ là như vậy. Mình không có một ấn tượng tốt nào với giày Prada cả, thế nên là mình chỉ để nó ở 3 sao thôi. Sao như sao. Còn cái sao đấy là cái gì thì anh em thôi, anh em tự điền vào giúp mình. Rồi, tương đương như Prada thì chúng ta cũng có một cái thương hiệu giày, nó cũng kiểu na ná như Prada, nhưng mà nó lại ở một cái đất nước không phải làm đồ da chuyên, mà nó đến từ Đức. Đấy, ngày xưa thì Hugo Boss thì cũng thiết kế đồ da và thuộc da, cũng như là may những cái bộ quân phục dành cho Đức Quốc xã. Thế nên là ngày xưa mình nhìn trong những phim của chiến tranh thế giới thứ hai thì chúng ta sẽ nhìn thấy những đôi bốt rất là cao cổ, rất là đẹp của các cái tướng lĩnh của Hitler, và rất là đẹp. Và mình thấy là ui, sao người Đức họ ra chiến trường họ ăn mặc đẹp thế. Và đó chính là những cái sản phẩm của Hugo Boss. Nhưng bây giờ Hugo Boss, những sản phẩm giày của Hugo Boss thực sự tệ. Đương nhiên là nó cũng không đến nỗi như Prada. Có những đôi giày Hugo Boss ngày xưa rất là tốt, và mình nghĩ rằng là giày Hugo Boss bây giờ nó cũng đã bán ở Việt Nam rồi, nhưng mình nghĩ rằng loanh quanh nó cái giá từ 400 đến 900 đô để cho một đôi giày formal, rồi những đôi giày bạn có thể đi hàng ngày, thì mình nghĩ bạn có thể nên mua khi sale thôi, chứ còn nếu mà để nguyên giá thì cũng không ổn lắm. Thế nên mình đặt Hugo Boss ở mua khi sale anh em ạ. Rồi, và còn lại ở đây toàn những cái tên đình đám thôi. Botuni là một cái tên của Ý rất là ok, nó cũng low key giống như Edward Green, nó cũng chất lượng rất là tốt nha anh em nhé. Botuni là một cái nhà làm giày, mình nói là giày thương hiệu thủ công cao cấp của Ý, và với kỹ thuật đánh patina cực kỳ độc đáo, tạo ra cái màu sắc rất là sống động và nghệ thuật trên đôi giày. Thế thì Botuni kết hợp tinh tế giữa thanh lịch với sự khéo léo của thủ công truyền thống. Đấy, sản phẩm của cái hãng này thì có cái độ hoàn mỹ chi tiết rất là cao và với cái độ bền vượt thời gian. Thế nên là một cái đôi giày của Botuni này có giá khoảng 1.000 đô trở lên. Và rất ít khi mình gặp giày Botuni, nhưng mà mỗi lần mà gặp giày Botuni để chăm sóc thì đây cũng là những cái thương hiệu mà mình có cái sự respect, có sự trân trọng và cái sự kính nể trong những cái sản phẩm của giày Botuni. Vì vậy thì mình nghĩ rằng nó nằm cái cùng phân khúc với cả Edward Green. Đấy, nó cùng level Edward Green, một ông là của Anh và một ông là của Ý, và nó rất là low key nhá. Thế nên là các bạn rất ít khi gặp được những cái đôi giày của Botuni, và nếu mà bọn có cơ hội thì nên mua, nên thử một lần, và nên có ở trong tủ giày. Đây là những cái thương hiệu giày rất là tốt, rất là đẹp. Rồi, ở đây có một nhà làm giày, nó thuộc dạng là cha chú của những nhà làm giày ở Anh, nó là Church, với hơn 140 năm lịch sử, kỹ thuật đóng giày Goodyear Welted truyền thống. Và hình như là những cái hãng này của Anh, những cái hãng hơi trên 130-40 năm, họ toàn làm giày Goodyear thôi, họ không làm giày Black một tí nào. Và với cái vị thế là từ 600 đô trở lên thì những đôi giày của Church rất là bền. Nhưng mình thấy rằng giày của Church thì không đẹp.
nói thật là không đẹp, không đẹp một tí nào. Nó rất là Anh, nó rất cổ điển, nó rất cục mịch, nó rất là Englishman, nhưng nó lại không thời thượng, nó không mang đến cái giá trị như là John Lốp làm, mà họ chỉ giữ những cái truyền thống ấy thôi, mà họ không mang lấy cái sự trải nghiệm nó thực sự độc đáo dành cho người dùng, mà nó chỉ dừng lại ở một đôi giày tốt thôi. Vì vậy là mình nghĩ chốt chỉ đến mức là có thể thử mà thôi, chứ nó không thể nằm ở cái mức mà bạn nên bỏ tiền ra bạn mua ngay khi bạn có thể. Đấy. Rồi đến còn lại hai nhà, một là JM Weston và một nhà là George Claverie. Thế thì JM Weston là ai và họ làm gì? Thì JM Weston là một thương hiệu giày thủ công của Pháp và ra đời vào năm 1891. Toàn ra đời vào những cuối thế kỷ thứ 19. Và hãng này nổi tiếng một cái dòng loafer, mình không nhớ lắm nó tên là cái gì, nhưng mà một cái mẫu loafer mà chắc phải 100 năm rồi nó vẫn thế, Goodyear, và mọi người vẫn mua. 700-800 đô một cái đôi giày của JM Weston, nó chẳng có một cái gì cả, mình đã sờ đến tay rồi, rất là cục mịch, rất là boring, nhưng mà nó lại người ta lại nói là những cái thương hiệu này thì nó lại quý ông sành điệu, ưa chuộng sự bền bỉ, thoải mái và kiểu dáng lịch thiệp của Pháp. Thế nên là đôi giày của JM Weston thì có giá từ 700 đến 1.500 đô. Nhưng mình phải nói là các cái nguyên liệu của đồ da của JM Weston cực kỳ đẳng cấp nhé, rất đẳng cấp. Và mình đã ngồi với ông chủ của Saphir là ông Mark Murat, cũng là một trong những cái nhà họ là thuộc dạng giới quý tộc của Pháp, và họ cũng đi giày của JM Weston. Thế nên là những cái người mà họ đã có tiền triệu đô mua một cái món đồ, giống như là họ mua những cái medal của Napoleon Bonaparte, hay là những cái đĩa của Napoleon, hay là những cái đồ vật của Josephine, con gái hay là vợ của Napoleon, thì những cái người đấy họ chọn lựa đồ không hề sai một chút nào, và họ đi giày của JM Weston. Thế nên mình rất là respect cái thương hiệu này, nhưng mà mình nghĩ rằng sản phẩm của JM Weston cũng không sale được, nên là mình đặt nó là có thể thử. Còn một cái thương hiệu cuối cùng của Anh, George Claverie, nó xem như là Casino and Girling, nhưng mà George Claverie đây là một cái thương hiệu giày bespoke cao cấp của Anh, được thành lập vào năm 1958. Đấy, những cái sản phẩm này thì được làm hoàn toàn thủ công, cá nhân hóa theo chân khách hàng và thể hiện sự tinh tế. Và giày bespoke của George Claverie thì không rẻ, không dưới 3.000 đô. Và những cái đôi giày của George Claverie thì mình đã được sờ rồi, cái độ hoàn thiện rất là cao và cái độ thoải mái cũng rất là tốt, phản ánh lên được cái sự hoàn mỹ của sản phẩm này, của cái thương hiệu này. Và đây là một cái thương hiệu mà mình nghĩ rằng là chúng ta có thể thử một lần. Bởi vì những cái giày bespoke này bạn sẽ phải tốn tương đối nhiều tiền để bạn có thể sở hữu nó. Nên là 3.000 không phải là một cái đôi giày rẻ. Và mình đã biết là cái hãng này có những cái dịch vụ đo chân đặt đóng giày overseas, có nghĩa là bạn ở bất cứ đâu trên thế giới họ cũng đến tận nơi và bạn đo chân đặt đóng giày, và họ mang đôi giày thử đến để cho bạn thử, sau đó họ lại quay về Anh, họ sửa chữa tiếp và họ sẽ mang đến đôi giày thật cho bạn để fitting. Sau một thời gian bạn fitting xong, bạn đi xong nó bắt đầu xẹp xuống, nó bắt đầu lệch, thì bạn lại có thể gửi cái đôi giày đó về Anh để họ thay thế, họ sửa chữa, họ fitting lại cho bạn. Thì đấy mới là đôi giày bespoke. Đó là những cái đôi giày mà bạn có thể đi 5 năm, 10 năm, thậm chí 20 năm. Và đây là một cái series mà mình thấy rằng là tổng hợp rất là nhiều những cái hãng giày nổi tiếng, đình đám, chất lượng tốt và mang đến cho cái người chơi một cái trải nghiệm rất là tốt. Và mình nghĩ rằng đây là một cái phần review mà mình cảm thấy là ưng ý nhất. Rất nhiều các hãng giày tốt, rất nhiều những thương hiệu giày đáng mua và rất khó để dành cho mình để recommend cho anh em là cái nào nên mua, cái nào có thể thử, hay là cái nào là đáng tiền hoặc cái nào mà không đáng tiền. Rất ít những cái thương hiệu không đáng tiền, và những cái thương hiệu mà giày tốt thì đây đều nằm đây. Và nếu anh em cảm thấy là video này có thông tin hay cũng như là có những cái giá trị tốt
mọi người có thể comment thêm cho mình những cái brand giày mà mọi người muốn review ở trong series sau, ở trong phần bình luận. Hoặc nếu anh em có những comment gì về các thương hiệu này hoặc trải nghiệm gì về những thương hiệu này thì có thể cho mình biết trong phần bình luận phía bên dưới, và mình rất là welcome những cái comment của anh em nhé. Và nhớ cho kênh Phong Đinh một like và một subscribe để biết thêm những video hay ho về giày cũng như chăm sóc giày da trong những số tiếp theo nhé.